Trong cuộc sống, chúng ta từng gặp và quen với rất nhiều người, có người đối với ta chỉ như cơn gió thoáng qua, có những người gặp nhau rồi trở thành bạn bè của nhau, có những người được biết đến nhau rồi lại sinh ra ganh ghét hay thù hận lẫn nhau. Trong từng ấy người, tại sao chúng ta lại có tình cảm, yêu mến đặc biệt với một người duy nhất và muốn gắn kết cuộc đời mình với người ấy? Hoặc đôi khi ta quý mến nhau từ ánh mắt đầu tiên, tưởng chừng như đã quen biết nhau từ rất lâu, mà dân gian gọi đó là tiếng sét ái tình. Mến chào quý khán thính giả. Trong video hôm nay chúng ta sẽ hiểu được thế nào là nhân duyên vợ chồng. Khi hiểu được mối nhân duyên giữa vợ và chồng, từ đó có nhận thức đúng đắn để xây dựng một gia đình thuận hòa, êm ấm và hạnh phúc. Nhân duyên vợ chồng, theo lời Phật dạy, là do duyên nghiệp từ kiếp trước mà thành. Có câu, tu 100 năm mới là bạn đồng hành, tu 1000 năm mới được cùng chung chăn gối. Trong vòng sinh tử luân hồi, khi được sinh ta trong cõi đời này, chúng ta luôn bị chi phối bởi nghiệp duyên từ nhiều kiếp trước và quy luật nhân quả. Thông thường có 3 kiểu nhân duyên mà ta kết thành vợ chồng với nhau trong kiếp này. 1. Vợ chồng đến với nhau kiếp này là vì kiếp trước vợ bạn hoặc hồng bạn đã mang ơn bạn, ơn nghĩa đó một đời, một kiếp không thể trả hết, nên kiếp này người ấy đến để báo ơn và trả ơn. Loại nhân duyên này có thể đem lại sự hạnh phúc mỹ mãn, bởi trong tiềm thức của một nửa kia của bạn luôn là sự hy sinh, dâng hiến mà không cầu mong hồi đáp, không oán trách, không hối hận. Tuy nhiên không có gì là hoàn hảo một cách tuyệt đối. Trong đời sống vợ chồng đôi khi xảy ra tranh cãi hay mâu thuẫn, nếu cả hai không nhường nhịn lẫn nhau, không biết cách chia sẻ, giải bài thì tình cảm ngày càng rạn nứt. Nếu bạn không biết trân trọng, khi người ấy đã trả hết nợ cho bạn thì họ sẽ ra đi, nhất định bạn sẽ hối hận. 2. Vợ chồng đến với nhau ở kiếp này là do hai người có thể đã từng là vợ chồng, là người thân của nhau trong gia đình, vì quá yêu thương nhau, tình cảm quyến luyến muốn được gặp nhau và bên nhau, nên đến với nhau trong kiếp này để tiếp nối đoạn tình cảm chưa dứt. Đây là mối nhân duyên tốt đẹp nhất, bởi giữa hai người đều có sự yêu thương nhau. Khi ở bên nhau cả hai sẽ luôn yêu thương, tôn trọng lẫn nhau, cùng nhau chia sẻ những niềm vui và nỗi buồn trong cuộc sống, có sự gắn kết chặt chẽ cùng nhau để xây dựng gia đình hạnh phúc viên mãn. 3. Vợ chồng đến với nhau do nghiệp duyên vay trả, một người là chủ nợ, người còn lại là con nợ. Nợ ở tiền kiếp có thể là vật chất hoặc về tình cảm, họ đến với nhau là để trả nợ. Mối nhân duyên này không tốt. Chúng ta vẫn hay thường thấy một số cặp vợ chồng chung sống chẳng hạnh phúc, những người chồng sáng say, chiều xỉn về đến nhà lại đánh đập, chửi mắng vợ con, những lấn cãi và đến long trời lỡ đất là tưởng chừng như không thể hàn gắn lại, nhưng lạ thay họ muốn ly hôn để thoát khỏi cuộc sống như địa ngục này, nhưng chẳng thể nào thoát được. Cả hai cứ phải sống chung rồi giày vò làm đau khổ cho nhau. Câu chuyện có thực mà tôi được nghe kể lại. Một người phụ nữ tuổi đã ngoài 40, cô kể lại rằng mối lương duyên của vợ chồng cô là do hai người tự yêu thương rồi đến với nhau và được sự chấp thuận của hai bên gia đình. Cô cứ ngỡ mình có cuộc sống viên mãn, nào ngờ chỉ hơn 1 năm chung sống chồng cô thay đổi tính nết, rượu chè bê bết, mỗi lần say rượu, về đến nhà là sinh sự, gây chuyện với cô, nhiều lần đánh đập vợ không thương tiếc. Lúc đầu cô cũng nhẫn nhịn chồng, cho gia đình được êm ấm. Cô dùng đủ biện pháp cả nhu lẫn cương, hết mực chiều chuộng chồng, chăm lo cho chồng từ chiếc quần áo, đến từ bữa ăn giấc ngủ, mong chồng thấy được lỗi sai mà hồi tâm chuyển ý. Thời gian trôi qua 1 năm, rồi 2 năm cô bắt đầu chán nản muốn bỏ cuộc, muốn ra khỏi cuộc hôn nhân đầy nước mắt. Mỗi lần cô đòi ly hôn, chồng cô không đồng ý, ông năn nỉ, xin lỗi, xin cô tha thứ và hứa sẽ thay đổi. Vậy là cô lại mềm lòng vì thương chồng, thương con nên đành ở lại, chỉ hy vọng người chồng sẽ quay đầu, sẽ yêu thương, quan tâm cô như lúc mới cưới. Những lời xin lỗi, hứa hẹn cũng cuốn bay theo gió. Đâu lại về đó, chồng cô vẫn rượu chè bê bết, mỗi ngày càng tệ hại hơn. Cuộc sống của cô cứ thế kéo dài hơn 15 năm. Có một lần cô buồn khổ quá mà chẳng biết chia sẻ cùng ai. Cô đến chùa lễ Phật, cầu xin Phật chỉ cho cô con đường sáng. Cô chia sẻ câu chuyện đau thương của mình với vị sư thầy, nói ra được những đau khổ, những uất ức mà cô phải chịu trong suốt hơn 15 năm. Cô như chút được gánh nặng ưu phiền, nhận thấy sự đời quá khổ đau,
Khi đến nơi thanh tịnh cô có sự cảm mến lạ thường và có ý định xin được từ bỏ gia đình, quy y theo Phật. Nhưng sư thầy khuyên cô là không nên từ bỏ gia đình trong lúc này, bởi nợ trần cô chưa trả hết thì dù cô có đi đến đâu cũng không thể yên được. Sư thầy khuyên cô quay về nhà, lấy lá dừa bó thành từng bó nhỏ, cô hãy để mỗi góc nhà một bó, những chỗ mà chồng cô dễ nhìn thấy và dễ lấy nhất. Cô hỏi sư thầy mục đích làm như vậy là gì? Sư thầy trả lời, làm như vậy để mỗi lần chồng cô đánh cô sẽ dùng tới những bó lá dừa đó. Nghe thầy nói vậy cô tròn mắt nhìn thầy với vẻ ngạc nhiên. Cô bảo mỗi lần chồng đánh cô sợ hãi và trốn còn không kịp, cớ sao thầy bảo để sẵn cây cho chồng đánh. Sư thầy vui vẻ nói, tôi đang giúp cô mau trả hết nợ, bởi do nghiệp duyên từ tiền kiếp cô nợ chồng cô, nên kiếp này anh ta đến đòi cô phải, thay vì mỗi lần đánh là một cây hay một cái tát tay thì bây giờ mỗi lần cô bị đánh là một bó dừa là nhiều cây, vì vậy cô sẽ mau trả hết nợ. Sư thầy còn dặn thêm, cô không được sinh lòng oán hận, trách móc chồng, trái lại cô phải vui vẻ, phục vụ lo lắng cho chồng thì nghiệp của cô sẽ mau hết. Nếu cô sinh tâm oán hận thì nghiệp xấu vẫn đeo mang, nó sẽ kéo dài đến kiếp sau không biết đến khi nào mới dứt. Nghe sư thầy nói có lý nên cô làm y theo lời dạy của sư thầy. Quả nhiên cô bị đánh nhưng đỡ đau hơn trước. Do lá dừa nhỏ và yếu, sau hơn 3 tháng cô đã thấy có tiến triển. Chồng cô bớt nhậu, mỗi lần nhậu cũng không đánh cô nhiều như trước. Sau hơn 6 tháng cuộc sống của cô đã thay đổi rất nhiều. Gia đình cô êm ấm và hạnh phúc hơn. Có lần chồng cô hỏi về việc để lá dừa ở khắp nơi trong nhà. Lúc này cô mới kể lại việc sư thầy đã hướng dẫn cho cô. Chồng cô nói nhiều lần cô muốn ly dị mà ông không đồng ý là vì thẳm sâu trong lòng ông rất thương cô. Nhưng mỗi khi có rượu là ông không thể kiềm chế bản thân mình. Mặc dù thương nhưng mỗi nhìn thấy cô ông lại bực bội, khó chịu nên mới bạo lực như thế. Các bạn nghĩ xem, thương vợ nhưng vẫn nhiều lần đánh vợ, như vậy đó có phải là nghiệp hay vì lý do nào khác? Thực ra, trong dòng chảy luân hồi của cuộc đời, ta gặp biết bao người, cũng đều cho duyên nghiệp mà ra cả. Có những người cưới nhau, yêu thương nhau đến hết cuộc đời, cũng có những người hết yêu nhau, rồi họ cứ thế mà rời đi đến với người mới. Hãy tin rằng do duyên đã cạn, tình đã tan, vậy nên bạn cũng đừng oán trách lẫn nhau, tránh kết thêm nghiệp duyên xấu. Trong hôn nhân cần có sự cố gắng vun bồi, hơn hết là phải có sự cảm thông, chia sẻ, tha thứ và bao dung cho nhau. Bởi trên đời đâu có ai là hoàn hảo. Người xưa dạy rất hay, chén úp chung một chỗ còn có khô động, huống chi vợ chồng chung sống với nhau gặp mặt nhau hàng ngày sao tránh được những lúc trái ý nghịch lòng. Bên ngoài còn có bao nhiêu là yếu tố tác động, nếu không nhường nhịn lẫn nhau, thông cảm và thấu hiểu nhau thì khó thể cùng nhau vượt qua những khó khăn, những lúc thăng trầm của cuộc đời. Trong cõi vô thường này, mỗi người chúng ta tồn tại chỉ như khói như sương. Đời người mỏng manh mà vũ trụ thì bao la tận cùng. Chính bởi vậy mà mỗi người nên tự tìm cho mình những an lạc bình yên trong tâm để có thể sống trọn được kiếp người. Hãy luôn cố gắng cho hiện tại, dù có trọn vẹn lương duyên hay đường chia hai ngã thì hãy cứ sống tùy duyên, không oán trách cũng không hối hận. Nếu lúc đầu đến với nhau bằng tình yêu cao đẹp, thì nếu có lỡ chia xa cũng hãy kết thúc trong êm thắm, chớ mang nặng những oán hờn, phiền muộn, bởi chính sự thù hận, căm ghét lẫn nhau sẽ tạo nên nghiệp xấu nối tiếp ở kiếp sau mà còn khắc sâu thêm sự tổn thương trong tâm hồn, làm mất niềm tin vào tình yêu và cuộc sống hiện tại. Chúc bạn luôn bình an và hạnh phúc bên gia đình. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.